trở lại trường xưa. Hôm nay tôi gặp lại bạn bè, gặp lại nhau sao xuyến bồi hồi, gặp lại thầy cô mến yêu. Sau bao năm trở lại cùng nhau ôn lại những kỷ niệm. Đã bao năm nay mới trở lại trường xưa dấu yêu. Ngày nào bạn và tôi cũng đã vượt qua những gian khó để cùng nhau tiến bước đến những thành công. Chúng ta hãy cùng nhau biết ơn các thầy cô dạy công đã dạy dỗ cho ta lớn khôn. Bạn ơi hãy nhớ nhé kỷ niệm những ngày xưa, cùng bên nhau quên quên ký ức mộng mơ. Sẽ không bao giờ quên những tháng năm cùng nhau, được thầy cô dìu dắt ở dưới mái trường. Dạy dỗ cho ta lớn khôn. Bạn ơi hãy nhớ nhé kỷ niệm những ngày xưa, cùng bên nhau quên quên ký ức mộng mơ. Sẽ không bao giờ quên những tháng năm cùng nhau, được thầy cô dìu dắt ở dưới mái trường. Sẽ không bao giờ quên những tháng năm cùng nhau, được thầy cô dìu dắt ở dưới mái trường. Có một lần thật bất chợt, tôi được nghe một bài hát. Bài hát với giai điệu và ca từ tha thiết, chân tình, giàu hình ảnh như một câu chuyện kể. Vẫn nhớ những khi trời mưa, vẫn chiếc áo vá sờn đôi vai, thầy vẫn đi buồn vui lặng lẽ. Ngỡ như đó là một tiếng vọng về từ nơi nào đó xa lắm. Tôi đã lắng nghe bài hát ấy với một chút cảm xúc lạ, một chút tò mò. Sao giữa dòng đời bươn chải bộn bề, cả âm nhạc và tâm hồn người cũng ngập chìm vào những lo toan, tính toán chuyện áo cơm, lợi danh, chuyện bán mua cả tình cảm, cả trí tuệ, lại có những dòng nhạc thảnh thơi, nhẹ nhàng như thế.
làm ta gợi nhớ, có thể dẫn dắt ta về với những ký ức xa xưa. Bài hát đã làm được điều ấy. Tôi nghĩ đến những người thầy, những cô giáo ngày xưa của mình, những người nghiêm khắc, những người dịu hiền, những người đã khuất, những người đã đi xa, những người tôi thoáng được gặp lại, và cả những người tôi chưa một lần chợt. Kính thưa quý thầy cô cùng các bạn đang có mặt để kỷ niệm 30 năm ngày ra trường Liên Khóa 1989 của chị Kim Tôn, trường đại học Cộng Đồng hôm nay. Lời đầu tiên, con xin kính chúc quý thầy cô thật mạnh khỏe, vui vẻ và hạnh phúc. Xin được kính chúc các quý vị đại biểu cùng toàn thể các bạn luôn luôn mạnh khỏe, hạnh phúc và thành công. Tôi bỗng chợt nhớ đến lời của mẹ ru ngày nào: sang sông phải bắt cầu kiều, muốn con hay chữ phải yêu lấy thầy. Tôi mong sao bài hát ấy sẽ đến được với mọi người, với những người thành đạt và cả những người vô danh, để ai cũng được tìm lại những khoảnh khắc hạnh phúc tinh khôi nhất của đời người. Vẫn lặng lẽ đi về sớm trường, từng ngày giọt mồ hôi rơi nhòe trang giấy, để em đến bên bờ ước mơ, rồi năm tháng sông dài gió mưa, cành hoa trắng vẫn lung linh trong vườn xưa. Chiếc áo xưa trên đôi.
hôm nay là một cái buổi gặp mặt đầy thân mật và ý nghĩa. Và các em học sinh của khóa thì từ mọi phương trời của đất nước, các em cũng về đây rất là đông đủ trong cái buổi gặp mặt hôm nay. Và rất vinh dự là được về dự với các em thì tôi rất là hạnh phúc, rất là vui. Và là giáo viên dạy văn, được dạy các em trong 4 năm, từ năm 1994 đến 98, và là chủ nhiệm lớp 9A. Tôi rất là hạnh phúc và rất tự hào về các em, vì các em là một khóa học rất là đoàn kết, rất giỏi giang và rất là thành đạt. Và các em sống rất tình nghĩa, rất tình cảm. Và một điều tôi muốn nói với các em rằng là các em là những cô gái, những chàng trai rất đẹp trai, rất đẹp gái. Và các em làm được rất nhiều việc có ý nghĩa. Được dạy các em thì đó là cái niềm hạnh phúc, là cái niềm tự hào của một cô giáo. Và có lẽ đây là một cái khóa học mà để lại cho tôi nhiều ấn tượng nhất. Tôi luôn tự hào với các em, tôi luôn hạnh phúc khi được dạy các em. Và các em đã đem cho tôi sức mạnh, niềm vui, niềm hạnh phúc trong cả quá trình giảng dạy ở mái trường Trung học cơ sở Thọ Cường, hơn 30 năm cống hiến cho sự nghiệp giáo dục của xã Thọ Cường. Một lần nữa, rất cảm ơn các em quá tuyệt vời, tôi yêu các em. Tôi rất là vui khi hôm nay về hội khóa cùng tất cả các bạn. Cảm ơn tất cả các bạn, ban liên lạc cũng như thầy cô giáo cũ đã tạo điều kiện cơ hội cho tất cả các bạn được về tụ họp cùng nhau hội khóa 30 năm ngày ra trường, ngày trở về. Nhắn nhủ với tất cả các bạn thì hẹn các bạn 35 năm, 40 năm về để đông đủ hơn, vui vẻ hơn. Cảm ơn tất cả, cảm ơn các bạn rất nhiều. Bao nhiêu năm rồi ta trở về đây thăm mái trường xưa khi tuổi đã hao gầy. Ôi thầy cô và bạn bè thuở ấy, xin một lần tay lại nắm chặt tay. Góc phường già vẽ hát khúc mê say, cây bàng xanh đã bao mùa thay lá, những chuyến đò chờ thời gian vội vã. Xin một lần thăm lại bến sông xưa, xin một lần về lại tuổi ngây thơ, ánh mắt bâng khuâng giữa sân trường đầy hoa nắng. Năm tháng gian nan nghĩa tình sâu nặng, ơn thầy cô theo ta suốt một đời. Bên nhau khi tóc đã điểm bạc, dưng dưng nhớ về trang lưu bút ngày xưa.